Đầu tiên là mình vô một bên mép của cái vỏ ha. Mình để ý cái chiều dài của cái kim nha. Tùy cái vành này mình phải đo ướm vô đây thử coi nó có lòi ra không. Có nhiều cái kim nó rất là ngắn thì nó không có lòi ra được, để mình lắp vào nha anh em. Mình đè nhẹ cái vỏ xuống và cho cái kim vào nhé. Rồi mình kỹ thì mình chưa quen á thì mình sẽ bơm ha. Mình bơm nhẹ cái hơi lên để cho cái ruột nó không bị xoắn á. Rồi mình bơm lên dài cho ruột nó thẳng, nó không bị xoắn nha. Sau khi mình vào nó hết xoắn rồi thì mình xì bớt hơi để mình vào ha. Cái chỗ cái mối đầu tiên á là mình lấy tay mình bóp nhẹ cái vỏ để cho nó ôm sát cái vành để nó không bị trượt ra bên ngoài ha. Chỗ cái kim nó bị cắn, cái vỏ nó không ôm sát vành cho nên là mình phải đẩy cái kim ra để cái vỏ nó ôm vào sát trong cái vành nha. Nhớ là đẩy cái kim ra nha anh em. Không nhét là các anh chị thấy không? Nếu mình đè như vậy là cái ruột này nó sẽ kẹt vô cái vành xe, thấy chưa? Là sẽ hư cái ruột ha. Đó, cho nên là cái tay mình phải nhét kim vậy, được chưa? Nhớ là khi mình bóp cái này là cái tay nè, cái tay mình đè vô để mình ấn cái ruột vô trong để không là nó kẹt nha. Không mình đè như vậy là nó kẹt cái ruột ở đây là nó sẽ lủng ha. Đó, lấy một cái tay mình nhét cái ruột vô. Tay là bóp như vậy. Để mình kiểm soát cái ruột ha. Rồi tới cái phần cuối rồi thì mình sẽ dùng cái nại mình chọc vô, mình để ý coi chừng nó cắn ruột nha. Mình kỹ thì mình dùng cái nại bằng nhựa như vậy nó sẽ không có trầy cái vành của mình nha. Những cái vành mà đắt tiền á mà các anh chị dùng bằng cái này là người ta lấy cái này ta khỏi đầu mình luôn á. Rồi xong, mình lấy cái tay mình nắn cái vỏ cho nó ôm đều sát hết với cái vành nha anh em. Mình bơm nhẹ nhẹ để mình kiểm tra cái vỏ nó ôm sát với cái vành đều với cái bánh xe hay chưa nha. Chưa nha, đó, xem nó có bị không một mặt. Rồi trở lên đây mình cũng kiểm tra cái viền này xem nó ôm hay không. Đó, nếu mà chưa ôm thì bắt đầu mình nắn mình chỉnh lại, còn nếu mà nó đã sát hết rồi thì lúc đó mình hãy bơm căng nha anh em. Rồi chúc anh em thành công.